con rồi à? Vâng. Tí để thắng một tí đi nước con rửa mặt xong có thể đi học không ạ? Vâng.
nó ra đây rửa mặt nhé con nhé. Vâng. Thưa con được chưa, con ra rửa mặt con này. Vâng. Con đây. Con rửa mặt. Chú ơi, con đi học với chú ơi. Đi rửa mặt nhé con nhé. Vâng. Hôm nay trời cũng nóng nên con không đeo giày với chú ạ. Hôm nay trời không lạnh mấy thì con không đeo giày cũng được, con đeo dép cũng được. Vâng. Con đi cẩn thận nhé con nhé. Vâng, con chào chú, con đi học ạ. Con sang đường cẩn thận nhé con nhé, nhìn xe không có xe con hay sang nhé.
Vâng. Em muốn làm à? Em đi hỏi ông kia kìa, ông ngồi ở kia. Vâng. Mày hồi giờ chả bị Thấy ở đây còn một người làm không nhỉ? Có. Tập đến. Đi đây, bây giờ trái ra đi đây. Rồi, giờ hãy mặt lên ra mới nghe mà thôi giờ bữa ai xe nó ón này, bữa đâu ai xe nó ón này. Mua he đấy. Mua nè chứ bực cành xe hắn xe nó ón đâu. Đây bà. Ông à, ai vô? Hẳn cứ làm một tài thì một đấy. Rồi đó buộcถ้า bài tạiถ้าพูดกับหมดพูดกับนี่คล้ายหมูโอ้ Mưa พูดอ่ะนั่นมันเหนือนั่นนั่นไหนนั่นก็เดี๋ยวถ้าพูดนะ Ai hay khổ mắt. Cầu tủ đai đến nhà bát mười nhật. Hai. Thêm tin á, thêm tin á. Người này xe này mà ở dưới nóc mà ní nhiều ón hơn thế chứ đỡ hỉ mà. Để mười buộc ngoài chứ đừng để mười đi phải là mười. Ngoài ra ngoài đây rồi đây ngoài đây. Nhớ à? Nó qua đây vào trong một tí. Ngoài trước này. Đây thở. Nó đang chém thôi. Đưa con dao đây. Đây anh ơi, ra đây. ông bị lăng rồi Anh Xuân ơi. Chứ mấy hạ múa. Từng nửa hàng mà hạ mà. Từng nửa tháng mà phải bằng kẻ ông đó. Ồ, chắc không có. Đâu có kẻ ông đó. Cái
vào đó. Cái em. Đến đây đi. Đây. Ý đây, bố hiểu ý đây. Để làm đi. Dây dài có này, ngắn có này. Lấy ra, lấy ngắn. Dài có, ngắn có rồi. Nè lòng dê làm xong rồi tặng cái chốt này trong hũ cồn khóa có mà ham là xong á. Đây, lạt ở đây. Lạt ở đây mọi người ơi. Dữ. Bánh ý nâng cái mặn ngắn lên mà. Được chưa? Con lấy nó không? Không lấy rồi. Dây mà nó mừng. Đây đây, chuyện đây mà. Dây đây hay. Khó tử ẩu đó. Đi làm cái miệng. Không, phải sợ đã cái con ấy vậy không? Dây kia là có mà. Dây kia đây đi. Tưởng mình đang làm hả nè. Con lấy không? Xong rồi phải không? Lên trên đi. Lên khúc trên đi. Đi học được con. Đi học được con. Thôi ngoài để làm thâu. Đấy ạ. Đầu quá nó được.
Đời. À đời. Ai nhà đó muốn nhắn ở đó cần ôm á bây giờ nát ơi. Ấy. Đấy chứ nhớ ở nhà lo. Ok đi mọi người ơi. Tiếp tục đi. Là Tông ơi. Ui, rồi quên là tổng ăn. Ok là tổng. Nhà những cái cần đấy, em cầu cần đấy, người cần đấy. Mềm này, thấy ý mềm. Tao không nói là cái gì. Tiền kinh luôn. Cũng là lá mà bị chết. Đó là tao cũng phải tiền là mày chắc phải. Cũng là hơi lón ngã của đây. Cái này. Không có gì nào múc ăn lại tháo nè. Cái này cãi nè, cãi mà phi mà nhà nhắc khảm để nó. Được rồi, cái gắn nó cho lắm rồi. Đấy, phải để có này lấy vào, phải thấy mà lồng bài hết là đấy rồi. Ngon tâm nhất. Mình mới múc thử nữa. Quên cho múc hưởng nó thông. Hưởng nó để tao. Nó ta đi ngọ.
Lên đây bờ tình hình bờ. Cãi lại rồi. Vậy mà làm phòng ám hết luôn. Anh ơi, mới sao ăn hẳn của anh ơi. Một lần phòng ám hết luôn. Ông ấy ông nó luôn. Mới đi dọn được. Đẹp này. Đây là mỗi búa uống hết ra bù lon bia. Lấy vào. Bố con nhà đây người. Con cũng khí. Để khí con cũng khí. Cả nhà để khí hết. Hết. Wow. Sán chó à. Đéo đấy nữa. Cái này. Hai buộc. Ám cái luôn. Alo cháu ơi chị. Bắt đây. Được quá nha. Đừng hấp bê đừng bê. Cái hòn bé bé đây. Đấy. Kia miếng kia ở dưới kia. Trên kia có còn tuột chuông. Cũng phiền. Ơi, ai à, theo. Chuyển này bà chị à, bà đứa chuyển. Nhàm nhanh lên. Nhanh lên, tay lên. Nhanh chân nhanh tay lên. Cầm như con rùa ấy. Cháu đưa mà kim cho mổ. Con mà đuổi ca cổ. Mày coi công ty ấy dữ quá, với hẳn cổ mà sao bơ một bữa mới kim cho mổ. Thôi mình lừa hồn nhớ làm bệnh người, một bệnh nhắm làm không thử. Lại có
ผู้จะเพิ่นโอ้ยหายอ่ะ ยายอยู่น่ะน้องไป ไอ้โทษให้ลังก็ไม่ง่ายอยู่ อย่าพลาด จะไม่ดีเลย อย่าพลาดไปบ้านป้าบ้านแอมอีกเลย เจ็บไหนไอ้เจ็บเจ้าเพิ่นเนี่ยเจ็บไหลเมื่อ cháu mình không thấy ý về thế ใส่ bài เต้าจุ๊บเต้าเปีย theo à tiếp theo à นี่เฮาแย่เลยเฮ้ยเร็วไอ้ปะโอ้ ผู้ชาย ไอ้ยาอันไหนล่ะเจียววะลูกเจียวไหวมาrồi thôi nghỉ đi anh em ơi à em ơi chờ chị lấy tiền á ông Phú ông gửi đây rồi xin nhá Để đi chừng nữa không? tôi không lấy bác này chắc sắp với chồng luôn bác này đi đó là mỗi cái chai mà
Hello, ăn cơm nào.